Xin lỗi, ta không cố ý đâu mà. Dù dung mạo ta không đổi khác, nhưng phù hiệu này chính là bằng chứng, tiểu thư hãy nhìn kỹ trước mắt cho rõ đi. 5 năm luyện thi đại học, 3 năm làm đề mô phỏng đấy. Nàng cũng xuyên tới đây sao? Ta cứ tưởng đời này không gặp được đồng hương nữa. Ta xuyên tới gần 5 ngày rồi, dọc đường chạy nạn, bị ép lên núi, cứ tưởng sẽ chết trong loạn thế này. Ta là nghiên cứu sinh ngành thực phẩm nông nghiệp, trồng trọt, chế biến, trữ lương, phòng dịch, phơi khô rau dại, muối dưa, làm tương, ta đều làm được. Còn nàng học ngành gì vậy? Ta làm quy hoạch phục hưng nông thôn, chuyên bố trí hạ tầng thôn trấn, điều phối tài nguyên. Lúc này, một người biết quy hoạch, một người biết kỹ thuật, quá hợp luôn. Đúng đó, đừng nói là sống sót, biết đâu ta còn vực dậy được cả sơn trại này đấy. Ồn ào cái gì, giờ này rồi mà còn cười được à, tất cả yên phận cho ta. Hắc huyết nha đêm qua tập kích kho lương, đốt mất 1/3 lương thực. Lúc này, lương trong trại hiện giờ nhiều nhất chỉ cầm cự nửa tháng. Lúc này, từ hôm nay, nữ quyến mỗi ngày ăn 2 bữa cháo loãng, buổi sáng vá đồ, sửa nhà, buổi chiều lên núi sau đào rau dại, ai lười biếng, lập tức đuổi xuống núi đấy. Đại đương gia cũng vì cả trại thôi đấy. Các tỷ muội nên thông cảm. Trong tình thế này, ai làm tốt, ta sẽ xin thêm nửa bát cháo nóng. Trong tình thế này, nửa tháng, chỉ dựa vào rau dại thì không trụ nổi. Rau sau núi không chịu nổi mấy chục người đào mỗi ngày. Sắp vào hè rồi, để 2 ngày là thối, lúc này, hao hụt quá lớn. Sơn trại đang nguy cấp. Cứu đói kiểu cũ vừa độc vừa kém hiệu quả. Sườn núi hoang sau trại còn rất nhiều chỗ tối ưu. Trong mắt người khác là đường cùng, nhưng với ta, nơi đó lại toàn là lối phá cục. Không thể chờ, ta chủ động tìm đại đương gia, đưa phương án, đợi lòng người tan hết, có cách cũng không làm được đấy. Hai ta vừa bị bắt lên đây, hắn sẽ tin ta sao? Tin hay không cũng phải thử. Còn nước còn tát, cứ thử thôi. Thứ hắn thiếu nhất bây giờ là cách giải nạn đói. Ta đưa đến tận cửa, hắn không có lý do từ chối. Đứng lại, Lâm cô nương đã dặn, nữ quyến không được đi lung tung nữa. Ngoan ngoãn chờ sắp xếp, hai người định đi đâu cho ta nghe xem. Yên phận chút đi. Cha của Lâm Uyển Nhu từng là bộ hạ cũ của cha Tiêu Triệt, lại có ơn cứu mạng, nên được đón lên trại. Nàng ta tự nhận là áp trại phu nhân, quản nữ quyến và bếp núc, ra vẻ rất lớn. Bọn ta đi tìm đại đương gia, có cách giải quyết chuyện thiếu lương. Tránh ra đấy. Ha ha, chỉ hai nữ tử yếu đuối các ngươi mà đòi giải nạn thiếu lương vậy. Chắc đói đến phát điên, muốn kiếm cơm ăn chứ gì, mau quay về đi. Còn làm loạn, hôm nay phạt các ngươi không có cháo. Tránh ra đấy, giữa cảnh loạn lạc này, làm lỡ đại sự, ngươi gánh không nổi đâu. Con tiện nhân này. Ồn ào gì đó, đại đương gia, nhị đương gia đấy. Hai nữ quyến mới tới này không biết phép tắc, còn nói bậy là giải được nạn thiếu lương. Trong tình thế này, nô tỳ đang ngăn họ lại, sợ làm phiền đến hai vị. Ngươi nói ngươi giải được nạn thiếu lương cho ta nghe rõ hơn. Đúng, ta có thể khiến lương hiện có cầm cự thêm ít nhất 10 ngày, còn kéo dài thời gian bảo quản rau dại gấp 3 lần, giảm hao hụt đấy. Cho ta 3 ngày, 3 người giúp việc vào một khoảng sân, ta sẽ làm cho ngài xem. Hừ, được. Ca, đừng nghe nàng ta nói nhảm đấy, một nữ tử thì có bản lĩnh gì, chắc chắn đói quá nên muốn lừa ăn lừa uống. Nói khoác thì ai chẳng nói được. Đại đương gia bớt giận. Nay trong trại thiếu lương nghiêm trọng, không chịu nổi chuyện rối thêm. Trong tình thế này, ta thấy hai muội muội này còn trẻ, e là chạy nạn đói đến mụ đầu nên lỡ lời. Không cố ý mạo phạm đâu, theo ta, chi bằng để họ đến bếp phụ việc trước đã đi, làm nhiều hưởng nhiều. Lúc này, vừa có thể no bụng, vừa xem như góp sức cho trại, còn hơn bị phạt chịu đói. Đại đương gia thấy sao vậy chứ? Lúc này, cái gì mà sản lượng cao, ủ phân tăng năng suất, toàn là ăn nói linh tinh. Nếu để nàng ta lộ mặt trước đại đương gia, sau này trong trại còn chỗ nào cho ta nữa vậy chứ? Trong tình thế này, đại đương gia, lương hiện có còn đủ nửa tháng, 3 ngày, chúng ta còn hao nổi. Lúc này, thành thì trại được lợi, không thành cũng chẳng mất gì. Lúc này, bài toán này không khó tính, ánh mắt nàng ta rất vững, không giống nói khoác đấy. Trước mắt vốn đã là đường chết,
cầm cự thêm 10 ngày, có thể chờ vụ lúa mì chín, cũng có thể đợi thương đội đi qua. Đáng để cược một lần đấy. Ta cho ngươi 3 ngày đấy. Sân trống bên hông phòng ta giao cho ngươi, nhân lực chọn 3 người trong nữ quyến, khẩu phần mỗi ngày cấp như cũ. 3 ngày sau, ta phải tận mắt thấy được kết quả rõ. Ngay lúc này, nếu làm không được, ta tự nguyện xuống núi, không nói thêm nửa lời. Khẩu khí cũng lớn thật đấy. 3 ngày mà còn muốn biến ra cách tăng lương thực. Ngay lúc này, ta chờ xem ngươi xám mặt bị đuổi xuống núi. Đến lúc đó xem ngươi còn làm bộ được nữa không. Làm ta sợ chết mất. Cứ tưởng đại đương gia sẽ không đồng ý đấy. Khí thế của hắn mạnh quá đấy. Vừa rồi ta thở mạnh cũng không dám đấy. Lòng bàn tay toàn mồ hôi. Hắn không có lựa chọn. Giữa cảnh loạn lạc này, trong trại trong ngoài đều nguy, hắn còn nóng lòng tìm lối thoát hơn bất cứ ai. Đi, chọn người trước đấy, rồi qua sân trống bên bếp xem địa điểm đấy. Ta phải tranh thủ thời gian. Mấy thím đừng đứng đó nữa đấy. Ta bắt tay làm ngay thôi đấy. Trước hết nhặt sạch rau dại này đấy. Lá già, lá vàng đều bỏ đi. Lát nữa ta sang bếp đun nước nóng, trần qua một lượt. Thẩm cô nương, ta nấu rau dại này làm khẩu phần sao vậy chứ? Lương trong trại ít, mấy chục người đào rau cũng không trụ nổi đâu. Trước đây chạy nạn, đào nhiều quá cũng chỉ nhìn nó thối, tiếc lắm. Lúc này, không phải ăn ngay, mà là trữ lại. Ngay lúc này, rau dại nhiều nước, để 2 ngày là hỏng. Trần trước một lượt, khử bớt mùi xanh đấy, rồi trải ra phơi cho thật khô, có thể trữ mấy tháng đấy. Còn có cách này sao vậy? Trước giờ bọn ta đâu biết đấy, rau đào nhiều chỉ biết nhìn nó thối đi đấy. Ngay lúc này, nếu biết sớm, lúc chạy nạn đã không phải đói bụng nhiều lần như vậy, không chỉ rau khô, lát nữa ta còn muối dưa tương, muối hạt trộn rau dại rồi nén lại, thêm tỏi rừng, gừng rừng cho thơm, mặn thơm, ăn rất đưa cơm. Nhìn bã đậu bên đó kìa đấy. Trước đây ném cho heo ăn thì quá phí, ngay lúc này, bã đậu hấp chín, trộn rau dại băm nhỏ, thêm ít bột, nặn thành viên chay, hấp chín rồi phơi khô. Lúc này, khi ăn ném vào nồi nấu một chút, rất chắc bụng, tiết kiệm được không ít lương thực chính, đồ vụn thừa cũng tận dụng được. Trời ơi, ngay bây giờ. Tính như vậy, chút rau dại và đồ thừa này cũng chống được hơn nửa tháng khẩu phần đấy. Lúc này, Thẩm cô nương, cô giỏi quá, có cô ở đây, ta không sợ đói bụng nữa đấy. Thế này đã là gì? Đồ chuyên ngành của ta mà làm khó được ta sao? Trước tiên lấp lỗ hổng lương thực trước mắt, sau này còn nhiều cách lắm. Khi lương thực ổn rồi, lại làm vệ sinh phòng dịch, ngày tháng sẽ càng tốt hơn. Tô cô nương, cô đang vẽ gì vậy cho ta nghe? Mảnh dốc này gồ ghề lắm. Trước đây nông hộ dưới núi cũng từng trồng, mưa xuống là đất bị cuốn trôi. Cây gì cũng không mọc tốt, trồng cũng phí công thôi, đổi sườn dốc thành từng tầng ruộng bậc thang. Có bờ ruộng giữ lại, sẽ giữ được nước và phân, không bị mưa cuốn đi đấy. Lúc này, bên này hướng nắng, tầng đất dày, hợp trồng kê chịu hạn, thu hoạch còn ổn hơn ruộng bằng. Còn có thể trồng như vậy sao? Ta sống hơn nửa đời người, đúng là chưa từng nghe cách này bao giờ. Nếu thật sự làm thành, vậy thì cả trại coi như có đường sống, sau này không sợ mưa cuốn sạch đất nữa đấy. Còn chuyện phân bón đấy, trước đây trồng ít thu, phần nhiều là thiếu phân đấy, chỉ dựa vào cho cỏ cây, độ màu quá yếu, phải làm phân ủ. Ngay lúc này, phân mạnh, giải xuống ruộng, sản lượng sẽ tăng rõ, trộn phân người, phân súc vật, lá rụng, rơm rạ và lá mục lại ủ thành một đống lớn, tưới nước, rồi dùng bùn bịt kín cho lên men, mục kỹ rồi sẽ là phân bón tốt nhất. Lúc này, nhưng phân hôi lắm, trộn chung như vậy được sao? Trước đây cũng từng giải xuống ruộng, không mạnh mấy, lại còn rất hôi, mọi người đều không muốn làm. Lên men kỹ rồi sẽ không hôi nhiều nữa, hiệu phân tốt, thu được nhiều lương thực, chút phiền phức đó tính là gì? Đợi ruộng bậc thang sửa xong, phân ủ dùng lên, sườn núi sau trại này sẽ là kho lương của sơn trại ta đấy. Tô cô nương nhìn còn trẻ, mà hiểu biết thật nhiều đấy. Có cô ấy ở đây, sau này chắc ta thật sự không lo đói bụng nữa. Sau này cô ấy nói gì, ta làm theo nấy, nhất định trồng ra thật nhiều lương thực. Ôi trời, rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra trước mắt chúng ta vậy đây? Ai làm chuyện thất đức vậy? Lúc này, rau ta phơi 1 ngày rưỡi, hỏng hơn nửa rồi, phải làm sao đây vậy? Chỉ có hạn 3 ngày thôi, rau hỏng nhiều như vậy, dưa tương và viên chay đều làm không ra, ta đều sẽ bị đuổi xuống núi mất. Con ta còn ở trong trại, xuống núi rồi sống sao đây vậy chứ?
Ngay lúc này, không sao, nhặt lại đi, cái nào chưa nát vẫn dùng được. Cái bị dẫm nát vừa hay làm dưa tương, băm nhỏ rồi muối, không ảnh hưởng đấy. Lúc này, rõ ràng có người cố ý. Chắc chắn là Lâm Uyển Nhu làm đấy. Nàng ta không muốn ta làm được, muốn xem ta mất mặt, quá thất đức rồi đó. Ta đi tìm nàng ta nói lý, ta biết đấy. Nhưng giờ tranh cãi vô ích, không có chứng cứ, nàng ta sẽ ngược lại còn thành ta vô cớ gây sự. Trước tiên làm ra kết quả, đứng vững đã, rồi tính sổ với nàng ta sau. Trong tình thế này, nàng ta càng phá, càng chứng tỏ nàng ta sợ. Đừng ai mặt ủ mày trao nữa, chút tổn thất này chưa làm hỏng việc được. Rau dại bị dẫm thì nhặt ra, rửa thêm 2 lần, băm nhỏ làm dưa tương, muối vào là ổn đấy. Lâm Uyển Nhu phải không? Đây mới chỉ bắt đầu đấy, ngươi có trò ngầm phá hoại, ta cũng có cách phá cục khác để đối phó. Trong tình thế này, 3 ngày sau nghiệm thu, cứ xem ai cười đến cuối. Lúc này, ta muốn xem đến lúc đó, ngươi còn cười nổi không? Ta đã lật chiếu phơi rau, đổ mất nửa giỏ nguyên liệu viên chay. Ta muốn xem các ngươi còn lấy ra được thứ gì. Hôm nay chính là ngày hai ngươi mất mặt cút đi đấy. Không nhìn xem trại này là địa bàn của ai, ta muốn xem 3 ngày làm ra được gì đấy. Phần lớn chỉ là nói khoác, chuyện bếp núc vốn là Lâm cô nương quản đấy. Thiếu lương nửa năm còn bó tay, người mới tới làm được sao? Ta thấy lát nữa nàng ta sẽ bị đuổi xuống núi. À vậy chứ. Đây là rau khô sao vậy? Sao còn sạch thế? Sạch bong, chẳng thối chút nào, còn không có mùi ôi nữa. Tướng này chữ 3 năm tháng cũng không thành vấn đề đấy. Lúc này, cách xử lý này khéo thật, trước giờ chưa từng thấy ai làm rau dại như vậy, lại chữ được lâu vậy mà không thối. Đây là rau dại muối, dưa tương, muối hạt thêm tỏi rừng, gừng rừng để tăng vị đấy, mặn thơm, rất đưa cơm, ăn với cháo loãng cũng tiết kiệm lương khô. Giòn ngon lắm, để nửa năm cũng không hỏng, càng muối càng thơm. Đây là viên chay đấy. Ngay lúc này, làm từ bã đậu trộn rau dại, thêm ít bột, hấp chín rồi phơi khô. Khi ăn, thả 2 viên vào nồi nấu là chắc bụng. Lúc này, cảm giác no rất mạnh, tiết kiệm lương thực nhất. Lúc này, đừng thấy nguyên liệu đơn giản, nó no dài lắm. Không thể nào, lúc này, rõ ràng ta đã sai người lật chiếu rau, còn đổ nửa giỏ nguyên liệu. Sao bọn họ có thể làm ra nhiều thứ như vậy? Tuyệt đối không thể đấy. Sao bọn họ làm được vậy? Không ngờ bọn họ thật sự có bản lĩnh. Vốn tưởng cầm cự thêm 3 năm ngày đã tốt rồi, không ngờ hiệu quả tốt như vậy. Lúc này, Tô Diệp này quả nhiên không đơn giản, không phải nữ tử tầm thường đấy. Những thứ này nếu quy đổi ra, có thể khiến Lương Hiện có cầm cự thêm bao lâu cho ta nghe. Bẩm đại đương gia, 3 ngày này, bọn ta xử lý tổng cộng 80 cân rau dại tươi, ra được 15 cân rau khô. Ngâm nở ra có thể bằng 40 cân rau tươi, thời gian trữ ít nhất 3 tháng. Ngoài ra có 20 hũ dưa tương, 30 cân viên chay. Cảm giác no gấp 3 lần cùng trọng lượng cháo loãng. Theo cách ăn hiện giờ, ít nhất cầm cự thêm 10 ngày. Hơn nữa ta đã xem sau núi. Sườn nam đất hoang có thể đổi thành ruộng bậc thang, trồng kê và đậu đấy. 3 tháng là có thể thu. Sau này lương thực có thể tự túc một phần, nếu đủ nhân lực, tháng sau có thể khởi công đấy. Thật hay giả vậy? Lúc này, nếu thật sự cầm cự thêm hơn 10 ngày, vậy ta khỏi phải lo rồi, còn có thể tự trồng lương thực nữa. Nếu thật sự thành, sau này không cần cứ nhắm vào chút lương ở Hắc Thạch Nhai nữa. Ngay lúc này, cũng khỏi mạo hiểm xuống núi cướp lương. Trong tình thế này, vốn tưởng chỉ giải được cơn thiếu lương trước mắt, không ngờ cả cách lâu dài để trồng lương cũng tính tới. Nghĩ chu toàn như vậy. Tô Diệp này đúng là có bản lĩnh lớn đấy. Rõ ràng ta đã sai người phá rồi. Ngay lúc này, bọn họ lại còn làm được, không thể nào. Lần này ngược lại giúp bọn họ lộ mặt trước đại đương gia. Sau này chẳng phải càng đè đầu ta sao, làm rất tốt đấy. Lúc này, từ hôm nay, nông trang sau núi và việc khai khẩn do Tô Diệp điều phối, việc trữ lương và phân phối cơm nước trong bếp, do Thẩm Nguyên phụ trách đấy. Nhân lực tùy các ngươi chọn. Cần vật tư gì thì nói thẳng với quản sự đấy. Không cần tầng tầng bẩm báo. Đa tạ đại đương gia tin tưởng, ta sẽ cố hết sức làm tốt. Ngay lúc này, sớm sửa xong ruộng bậc thang, xây xong bãi ủ phân, để lương thực trong trại dồi dào, không còn chịu khổ vì thiếu lương. Đại đương gia, dù sao hai người họ cũng mới tới, xin ngài nương tay thêm một chút. Lúc này, đột nhiên quản nhiều việc như vậy, huynh đệ và các bà thím trong trại không phục. Giữa cảnh loạn lạc này, chi bằng vẫn để ta đứng bên hỗ trợ, cũng tiện giúp đỡ. Tránh xảy ra loạn, khó thu dọn đấy.
Trong tình thế này, nếu Lâm cô nương rảnh quá, có thể đi quản chuyện khâu vá. Chuyện nông trang và bếp núc không cần Lâm cô nương phải nhọc lòng thêm nữa đâu. Dù sao Lâm cô nương đến cả bã đậu trong bếp có thể làm viên chay cũng không biết, e là chẳng giúp được gì cho trại lúc này. Cú vả mặt này đã thật đấy. Lúc này, Lâm cô nương quản bếp hơn nửa năm, ngày nào cũng kêu thiếu lương. Ai ngờ nàng vừa tới đã biến bã đậu nuôi heo thành món tốt để tiết kiệm khẩu phần. Cao thấp rõ ràng đấy, đúng đó, lại còn không muốn người khác tốt lên. Sau này bớt qua lại với nàng ta, đừng đắc tội Tô cô nương. Phải, lúc này, là ta nghĩ chưa chu toàn. Là ta nhiều lời đấy. Lúc này, nếu Tô cô nương có bản lĩnh, vậy tự nhiên là tốt nhất. Trong tình thế này, ta xin lui trước. Tô Diệp, Thẩm Nguyên, hai người tới đây. Lúc này, nỗi nhục hôm nay, ta ghi nhớ. Sớm muộn ta cũng bắt các ngươi trả gấp bội. Cứ chờ đó cho ta. Ta sẽ không bỏ qua như vậy đâu. Tuyệt quá, vừa rồi mặt Lâm Uyển Nhu xanh lè. Cuối cùng cũng xả được cục tức này. Xem sau này nàng ta còn dám phá bừa không. Thật tưởng ta dễ bắt nạt sao. Đây mới chỉ bắt đầu. Nàng ta sẽ không bỏ qua đâu. Sau này vẫn phải đề phòng. Tiếp theo còn nhiều việc bận lắm. Lúc này, trước tiên khai khẩn dụng bậc thang, rồi chỉnh đốn vệ sinh trong trại. Sắp vào mùa mưa rồi. Thoát nước trong trại không tốt, dễ phát dịch. Phải chuẩn bị trước đấy. Lúc này, mấy hôm trước trận mưa lớn kéo dài nửa ngày. Ta cứ tưởng lại phải lội bùn 3 ngày đấy. Không ngờ hôm nay đường đã khô đấy. Lúc này, một vũng nước cũng không còn. Đúng vậy, đúng là như thế. Trước đây hễ mưa xuống, nước bẩn trộn bùn thối sẽ ngập đầy đường, hôi hám khắp nơi, khó chịu vô cùng. Mùi hôi sộc thẳng lên mũi, muốn ngã ngửa luôn. Trong tình thế này, nhìn mương mới và hố lắng này xem. Nước bẩn đều dẫn xuống núi rồi đó. Còn đọng lại ở đâu nữa? Lúc này, quay lại sắp xếp người 3 ngày vét bùn đáy hố một lần, đừng để tắc miệng mương. Cửa thoát nước dưới chân núi cũng phải trông chừng. Đừng để đá bị nước mưa cuốn xuống chặn đường nước. Tô cô nương yên tâm, ta nhớ kỹ rồi. Nói ra cũng thật kỳ diệu. Lúc này, chỉ đào vài con mương, môi trường ở đây liền khác hẳn. Trước đây nào dám nghĩ ngày mưa vẫn đi được đường sạch. Chỉ là thuận theo thế đất thôi. Lúc này, thoát nước thông rồi, muỗi bọ ít đi, trong trại cũng ít đau bụng hơn. Thẩm cô nương, xà phòng làm từ cho cỏ cây và mỡ heo này thật sự rửa sạch tay sao? Còn có thể diệt vi khuẩn gì đó à? Rửa dầu mỡ trên tay tiện hơn xoa cho khô nhiều, lại sạch hơn nữa. Sau này người trong bếp, trước khi ăn và đi vệ sinh, phải dùng thứ này rửa tay, không được uống nước sống. Đều phải đun sôi rồi mới uống. À đúng rồi, gần đây trong trại ít người đau bụng hơn phải không? Ngay lúc này, đúng vậy, lúc này, trước đó còn mấy người bị tiêu chảy. Lúc này, nửa tháng nay không nghe ai đau bụng nữa. Ban đầu còn tưởng là trùng hợp, lúc này, hóa ra là nhờ giữ vệ sinh. Đúng là vậy rồi, sau này đều nghe Thẩm cô nương đấy. Ha ha ha, nói đi cũng phải nói lại, 1 tháng nay trong trại thay đổi lớn thật. Nhưng lòng ta cứ không yên chút nào cả. Đất lành mà đào mương chằng chịt như thế, có khi nào phá mất phong thủy của sơn trại không thật sao? Ta cũng nghe người ta xì xào. Lúc này, lúc trại chủ cũ còn sống, chưa từng động vào mương máng gì cả. Giữa cảnh loạn lạc này, Tô cô nương vừa tới, vừa đào mương, vừa khai núi. Lúc này, động tĩnh quá lớn. Trong tình thế này, đừng để mạo phạm thần linh trong núi, sau này chuốc họa cho trại ta. Mấy vị trưởng bối đừng nói vậy đấy. Tô cô nương cũng vì tốt cho trại đấy. Lúc này, đại đương gia còn tin cô ấy, ta làm người dưới sao có thể vong ân phụ nghĩa. Giữa cảnh loạn lạc này, nhưng ta cũng từng nghe người già dưới núi nói, động thổ đào mương rất coi trọng phong thủy. Ngay lúc này, sơn trại ta yên ổn nhiều năm như vậy, đều nhờ thế núi che chở, lỡ làm rung gốc rễ đấy. Hai, cũng là ta lo bừa thôi. Hy vọng là ta nghĩ nhiều, nghe chưa? Nghe đến chưa? Lâm cô nương cũng nói vậy, chắc chắn là có lý đấy. Nàng ấy là người bên cạnh đại đương gia, biết chắc nhiều hơn bọn ta. Vậy phải làm sao vậy? Trong tình thế này, đừng đến lúc lương chưa thu thêm được, lại chuốc họa vào trại. Tô cô nương này, đừng nói là biết yêu thuật mê hoặc đại đương gia chứ. Lúc này, Tô Diệp, Thẩm Nguyên, các ngươi tưởng có chút bản lĩnh là đứng vững được sao? Người già trong trại tin nhất mấy chuyện này. Ta muốn xem, đợi lời đồn truyền khắp cả trại, các ngươi còn có thể yên ổn ở lại thế nào được nữa đây. Dù đại đương gia tin các ngươi, lẽ nào còn chặn được miệng lưỡi tất cả mọi người. Đại đương gia,
Hôm nay lão thần đến đây, chỉ xin đại đương gia đứng ra làm chủ cho cả trại lúc nguy này. Chỉ cần chậm thêm một bước, e rằng cả sơn trại ta sẽ thật sự gặp tai họa lớn đấy. Trần thúc, Mãn thúc, đã xảy ra chuyện gì, còn chuyện gì nữa cho ta nghe. Trận mưa lớn đêm qua kéo dài suốt cả một đêm liền. Trước đây chưa từng tà môn như vậy đấy. Ngay lúc này, đều là vì đào mấy cái mương thoát nước đó, phạm vào long mạch của sơn trại ta. Không sai, người xưa đã nói như vậy rồi mà. Thế núi Thanh Phong Sơn là thế rồng nằm, che chở trại ta đời đời yên ổn đấy. Giờ thì hay rồi, giữa cảnh loạn lạc này, đào từng rãnh sâu, đâm đứt cả long mạch, trận mưa đêm qua chính là điểm báo. Nếu còn không dừng tay, sau này chưa biết còn tai họa gì nữa. Đại đương gia, lão thần khẩn cầu ngài hạ lệnh, mau lấp hết mấy mương thoát nước đó đi ngay hôm nay, trước khi muộn mất. Còn Tô Diệp, kẻ nghĩ ra chủ ý này, nàng ta chính là sao chổi, yêu ngôn mê hoặc chúng nhân ấy, phải đuổi nàng ta xuống núi đấy. Lúc này, nếu không, sớm muộn gì trại ta cũng hủy trong tay nàng ta. Ngay lúc này, ta từ nhỏ lớn lên trên núi, chưa bao giờ tin long mạch quỷ thần. Lúc này, mưa lớn như đêm qua, nếu là trước đây, nửa con ngõ đã ngập, mương thoát nước rõ ràng có công. Nhưng mấy vị trước mắt này đều là trưởng bối từng theo trại chủ cũ dựng nghiệp. Không thể đối đầu cứng. Ngay lúc này, đại đương gia, mấy vị trưởng bối, canh gừng vừa nấu xong, uống cho ấm người đi. Lúc này, đêm qua mưa lớn, coi chừng nhiễm lạnh, mấy vị trưởng bối cũng đừng nóng vội. Trong lòng đại đương gia chắc chắn có tính toán. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, mưa đêm qua đúng là lớn hơn mọi năm nhiều. Khó trách các vị trưởng bối lo lắng. Trong tình thế này, dù sao chuyện phong thủy là do tổ tiên truyền lại, cũng không hẳn hoàn toàn vô lý. Trong tình thế này, Tô Diệp, lần này ta xem ngươi còn xoay sở thế nào. Đây không phải điểm xấu, mọi người đi một vòng trong trại là biết đấy. Trước đây mưa lớn như vậy, trong trại sẽ đọng nước 3 ngày đấy. Biết bao người vì lội nước bẩn mà đau bụng. Giờ các vị đi xem đi, trong trại còn chỗ nào đọng nước không? Có nhà nào còn dột không? Lưu Minh trại dưới núi, hôm qua mưa lớn làm sập liền mấy gian nhà, còn chết 3 người tại chỗ, rất thảm thương. Trại ta không sập một gian nào đấy. Đây là điểm xấu mà các vị nói sao? Sáng nay thức dậy, hình như đúng là không còn thấy nước đọng trên đường nữa như mọi khi. Lúc này, nhà ta cũng không dột. Trước đây mưa lớn như vậy, giường đất cũng ướt mất hơn nửa bên ngay trong nhà. Giữa cảnh loạn lạc này, việc Tô cô nương làm, cả trại đều tận mắt thấy. Sau này ai còn tung tin đồn, dùng lời quái gở mê hoặc người khác, lập tức xử theo trại quy nghiêm khắc, không dung tha. Mấy hôm trước còn ầm ĩ dữ lắm, sao giờ xám mặt hết rồi, tin đồn không đứng vững chứ sao? Ngươi tự nghĩ đi. Lúc này, trước đây mưa xuống, đường đầy bùn thối, bây giờ đường sạch sẽ khô ráo. Ngay cả người đau bụng cũng ít hơn quá nửa. Tô cô nương có bản lĩnh thật. Nào phải yêu thuật gì, trong tình thế này, đúng vậy, giờ khẩu phần còn có thể cầm cự thêm gần nửa tháng. Ai tốt ai xấu, trong lòng ta đều biết rất rõ. Ai lại tin mấy lời long mạch quỷ thần đó đấy? Lúc này, một đám không có kiến thức, chút lợi nhỏ đã bị mua chuộc đấy. Tô Diệp, xem như ngươi may mắn, tạm thời thoát được kiếp này rồi. Nhưng chuyện chưa xong đâu. Ta còn nhiều cách trị ngươi, ngươi không phải bận trồng dụng bậc thang sao? Trong tình thế này, hạt giống và nông cụ đều do kho quản. Ta muốn xem, nếu không còn hạt giống trong tay, ngươi sẽ lấy gì để gieo trồng vụ tới đây nữa chứ? Trong tình thế này, đợi lỡ mất mùa vụ, thu hoạch coi như đổ sông, xem ngươi còn đặt chân trong trại thế nào. Lúc này, Thẩm cô nương, đã kéo dài 3 ngày rồi, bên kho vẫn nói hạt giống không đủ, phải chờ thêm mấy ngày đấy. Ngay lúc này, chờ nữa là qua mất thời điểm gieo tốt nhất. Lúc này, đến lúc đó mầm lên không đều, vụ mùa này coi như hỏng hết. Hôm qua ta đã tìm Lâm Uyển Nhu rồi, nàng ta ấp úng, lúc thì bảo phải kiểm kê, lúc thì chờ đại đương gia duyệt đấy. Rõ ràng cố ý giữ lại đấy. Nàng ta không hiểu nông sự, lại lấy hạt giống chút giận, đúng là làm bậy. Ruộng bậc thang đã sửa xong, phân cũng ủ xong, mọi thứ đã sẵn, chỉ thiếu hạt giống. Nếu thật sự lỡ mùa, công sức trước đó chẳng phải đổ hết sao? Không được, ta đi tìm nàng ta lần nữa. Lúc này, A Diệp, cuối cùng nàng cũng tới. Kho giữ hạt giống không đưa. Kéo thêm nữa thật sự không kịp đấy. Ta biết rồi. Ngay lúc này, đi, cùng đến kho xem. Tô cô nương,
Sao cô lại tới vậy? Lâm cô nương đang kiểm kê bên trong. Tô cô nương, sao cô lại đến kho cho ta nghe rõ hơn? Thiếu vật gì sao vậy chứ? Ruộng bậc thang sau núi đang chờ gieo. Nông trang đã tới nhận hạt giống 3 lần, lần nào ngươi cũng nói không đủ. Giữa cảnh loạn lạc này, ta tới xem rốt cuộc thiếu bao nhiêu. Tô cô nương, thật sự không phải ta cố ý giữ đấy. Hạt giống tháng trước vốn đã không nhiều đấy. Lúc này, trước đó đã chia cho tá điền dưới núi, còn lại thật sự không bao nhiêu. Cô thư thả thêm mấy ngày. Đợi ta gom lại, nhất định sẽ đưa qua cho cô. Ngày 15 tháng trước, tá điền dưới núi nộp 38 thạch 7 đấu giống lúa mì. Ngày 20 chia tá điền giống vụ xuân 11 thạch 2 đấu, bếp giữ 2 đấu làm giống. Còn lại đều nhập kho. Tính ra, kho phải còn 25 thạch lúa mì và 12 thạch 4 đấu giống kê. Ta nói đúng không, Lâm cô nương? Sao nàng ta biết rõ như vậy vậy chứ? Ngay cả số lượng cũng không sai chút nào, không thể nào. Sổ kho chỉ có ta và người giữ kho biết. Lúc này, Tô cô nương nói đùa rồi. Làm gì có nhiều như vậy? Ở giữa còn có hao hụt, còn có hạt bị hỏng đấy. Tính ra căn bản không còn bao nhiêu đấy. Lúc này, Lưu quản sự mở kho kiểm tra, đếm từng bao một. Xem trong kho rốt cuộc còn bao nhiêu hạt giống. Vâng đấy. Xong rồi, chuyện lén vận chuyển hạt giống nếu bị lộ ra, ta nhất định sẽ tiêu đời thật mất. Bẩm Tô cô nương, Lưu quản sự đã đếm xong trong kho. Lúc này, giống lúa mì 28 thạch 3 đấu, giống kê 14 thạch 5 thăng, đều còn đây. Còn vài bao nữa, để riêng trong góc kho, giống như sắp được chuyển ra ngoài trong đêm, rất lén lút. Hay thật, rõ ràng còn nhiều hạt giống như vậy, ngươi cố ý nói không đủ để giữ chúng ta lại. Ngươi có ý gì vậy? Có phải mong bọn ta lỡ mùa, không gieo được ruộng, để ngươi xem trò cười, mấy bao để riêng đó, là định đưa về nhà mẹ ngươi đúng không, cho ta nghe xem. Lâm cô nương, trong tình thế này, đồ trong kho là mạng sống của cả trại, không phải tài sản riêng để ngươi nhét túi. Việc này ta sẽ bẩm báo đúng sự thật với đại đương gia. Lâm Uyển Nhu, ta nể tình cha ngươi có ơn với nhà ta, mới đón hai mẹ con ngươi lên núi, còn giao ngươi quản nữ quyến và kho lương trong lúc loạn lạc này. Ngươi báo đáp ta như vậy sao? Lúc này, tự ý giữ vật tư, làm lỡ nông vụ, ngươi có biết lỡ gieo trồng, cả trại đều phải đói bụng không vậy chứ? Đại đương gia, ta thật sự biết sai rồi, ta nhất thời hồ đồ. Ta chỉ muốn để dành chút giống cho mẹ ta. Ta không dám nữa đấy, xin ngài tha cho ta lần này. Giữa cảnh loạn lạc này, quyền quản kho và nữ quyến, từ hôm nay thu hồi toàn bộ. Lúc này, sau này ngươi cứ ở trong viện mình, chăm sóc mẹ ngươi cho tốt. Không có sự cho phép của ta, không được ra ngoài quản sự. Lúc này, còn dám gây chuyện, ta sẽ đưa hai mẹ con ngươi xuống núi. Giữa cảnh loạn lạc này, xong rồi, hết thật rồi. Quyền lực ta tốn bao tâm cơ giành được, cứ thế mất sạch trong chớp mắt rồi. Sau khi xử lý Lâm Uyển Nhu, sơn trại càng phát triển thuận lợi đấy. Ruộng bậc thang, chăn nuôi, vệ sinh phòng dịch, từng việc một đều dần dần đi vào quỹ đạo, rất rõ ràng. Trong tình thế này, từng gặp tiểu thư thế gia yếu mềm, cũng từng gặp thôn phụ mạnh mẽ tháo vát, nhưng chưa từng gặp người như nàng. Lúc này, luôn bình tĩnh, luôn nắm chắc mọi việc. Không giống một cô nương sống nhờ người khác trong loạn thế, nàng giống một cái cây bền bỉ, tự cắm rễ xuống đất, rồi đứng thành một phong cảnh rất riêng. Lúc này, Tô cô nương, đại đương gia dặn, đêm lạnh, thêm cho cô một chậu than đấy. Đây là đèn dầu mới, sáng hơn, không hại mắt, còn có giấy bút, cô cứ dùng. Làm phiền rồi, thay ta cảm tạ đương gia đấy. Nàng là một cô nương, lại ở nơi hẻo lánh, dù sao cũng phải chăm nom một chút đấy. Chỗ mái nhà bị dột thì mau vá lại. Lúc này, đêm mưa lớn thì dọn lên chỗ cao, đừng cố chịu đấy. Thiếu gì thì đi tìm quản sự, không được gắng gượng đấy, cầm lấy ăn đi. Không đủ thì sang bếp lấy thêm, nghe chưa? Ban đầu chỉ xem hắn là trại chủ có giới hạn,
là đồng minh đáng tin đấy. Nhưng dần dần mới thấy, bên dưới lớp vỏ lạnh cứng của hắn, hóa ra toàn là mềm lòng với mọi người. Hắn chiếm núi làm vua, không phải để đánh cướp dân lành, mà chỉ muốn cho những người mất nhà trong loạn thế có một nơi an thân thật sự thôi. Sao lại đứng đây? Đường Trơn, cẩn thận ngã đấy, ta qua xem thoát nước đấy. Đa tạ đại đương gia nhắc nhở. Xem xong thì về sớm, đừng thức liền mấy đêm đấy. Đến loạn thế xa lạ này, ban đầu chỉ nghĩ làm sao sống sót, làm sao để người bên cạnh được no bụng đấy. Có người cùng ngươi kề vai sửa mương nước, khai dụng bậc thang, lại cùng dựng nên một mái nhà yên ổn cho tất cả mọi người trong loạn thế này. Những ngày như vậy, nghĩ lại hình như cũng thật không hề tệ chút nào đâu nhỉ. Ta nói này Thẩm Nguyên, cháo nàng nấu hôm nay cũng loãng quá rồi đấy, chẳng có vị gì. Lúc này, soi được cả bóng người luôn. Trong trại thiếu gạo hay thiếu lương vậy cho ta nghe. Nhị đương gia nói câu này buồn cười thật. Cả trại đều đủ ăn, chỉ riêng ngài không đủ. Lúc này, chê thì đừng uống, có bản lĩnh tự xuống núi mua sơn hào hải vị đi, bới móc trong bếp làm gì. Này, con người nàng, ta mới nói một câu, nàng đã có 10 câu chờ sẵn. Bớt lải nhải, mới làm xong, lót dạ đi, mau đi đi, đừng cản ta dọn bếp đi. Ai thèm mấy viên chay khô khốc này chứ? Cũng bình thường thôi, chỉ ngon hơn lần trước chút xíu. Ăn khá dai, nhưng lại thơm lạ miệng, thơm hơn hôm qua đấy. Lúc này, Mai lại tới xem nàng bày trò mới gì. Giữa cảnh loạn lạc này, ha ha, nhìn Thẩm cô nương đó kìa, tròn vo như quả bóng nhỏ lăn trên sân. Chẳng trách ngày nào cũng chui trong bếp đấy. Ngay lúc này, hóa ra là tự ăn no trước rồi. Ha ha ha, đúng vậy, chính là thế, một bữa chắc ăn 3 cái bánh ngô. Lương trong trại sắp bị nàng ta ăn hết rồi đó. Lại nữa rồi, những lời nghe từ nhỏ đến lớn đấy, cứ tưởng đổi nơi sẽ khác đấy. Quả nhiên vẫn y như cũ đấy. Mấy đứa miệng rảnh quá ngứa đòn à, ăn no rừng mỡ không có việc làm sao vậy. Giữa cảnh loạn lạc này, nhị đương gia, bọn ta chỉ đùa miệng thôi. Thẩm cô nương ngày nào cũng tiết kiệm lương thực, lo cái ăn cho trại. Trong tình thế này, làm rau khô, nấu dưa tương, các ngươi ăn đồ nàng ấy làm, lại còn sau lưng nói xấu, có biết xấu hổ không? Phạt các ngươi xuống chân núi gánh nước 3 ngày. Đổ đầy bể chứa nước đấy, thiếu một gáo cũng không được. Sau này ai còn dám nói Thẩm cô nương không tốt, cứ xử như lần này đấy. Nghe rõ chưa? Từ nhỏ đến lớn, vì mập mà không biết bị cười nhạo bao nhiêu lần đấy. Xuyên tới đây cũng không ít lần bị xem thường. Đây là lần đầu có người đứng ra bảo vệ ta như vậy đấy. Nàng đấy, nàng đừng để chuyện đó trong lòng nữa nhé. Ngay lúc này, mấy tên nhóc đó miệng tiện, ta đã phạt rồi. Đa tạ nhị đương gia đã giúp ta. Tạ gì chứ? Ta chỉ không ưa chúng nói xấu sau lưng thôi. Đi đây. Ngốc chết đi được, thùng nặng vậy cũng tự xách. Đè nàng lùn thêm đó, ta lùn cũng đâu ăn gạo nhà ngươi. Hơn nữa ta tự xách được, ai cần ngươi diễn trò tốt bụng. Không với tới thì nói, cố làm gì vậy? Cặp chân ngắn của nàng có nhảy nữa cũng chẳng với tới nóc. Tiêu Trì, ngươi biết nói chuyện không? Ai muốn chân ngắn chứ cho ta nghe xem. Lúc này, ha ha ha. Lại làm món ngon gì vậy? Ta tới nếm thử mặn nhạt, kẻo nàng làm hỏng, phí lương thực. Đây, mới ra nồi, cẩn thận kẻo nóng bỏng tay đó nhé. Ngày nào ngươi cũng tới đúng giờ hơn cả bữa cơm. Ngươi tuổi chó à vậy? Lúc này, mũi thính vậy. Cũng được, ngon hơn lần trước một chút đấy. Nàng bận cả ngày, chắc chưa kịp ăn đấy. Miếng ngọt này để lại cho nàng. Trước đây ta luôn tự ti vì mập, cảm thấy mình không đẹp đấy. Đi đến đâu cũng bị người ta chỉ trỏ. Nhưng giờ nghĩ lại, mập thì sao chứ vậy? Ta có thể dựa vào bản lĩnh mình, cho cả trại được no bụng. Có thể làm dưa tương và viên chay ngon lành, có thể quản bếp đâu ra đó đấy. Ta giỏi hơn bất cứ ai. Lúc này, hơn nữa còn có một tên miệng cứng lòng mềm,
ngày nào cũng quanh quẩn bên ta. Ngay lúc này, nhìn bông kê này đi, nặng đến cong cả thân, thu hoạch năm nay nhiều hơn mọi năm ít nhất 3 phần. Ngay lúc này, đúng vậy, giữa cảnh loạn lạc này, đều nhờ dụng bậc thang và phân ủ của Tô cô nương, còn có rau khô, dưa tương của Thẩm cô nương. Trong tình thế này, mùa đông năm nay không còn phải đói nữa. Lúc này, đại đương gia, không hay rồi, xảy ra chuyện lớn. Hắc Thạch Nhai liên minh 3 ngọn núi đánh tới, hơn 200 người. Hắc Thạch Nhai liên minh 3 ngọn núi, Nam Đinh có thể đánh của ta tính hết cũng chỉ 80. Theo ta thấy, mau rút đi, trốn vào núi sâu, còn núi xanh thì không sợ thiếu củi đốt. Rút đi đâu cho ta nghe? Trong trại có già có trẻ, còn lương thực, đồ đạc có thể mang đi sao? Bên ngoài binh hoang mã loạn, ra ngoài còn chết nhanh hơn. Theo ta thì liều mạng với chúng, tử thủ cổng trại, cùng lắm đồng quy vu tận. 2. Liều mạng đến mức đó rồi mà vẫn không thể thắng nổi đâu. Bên đó hơn 200 hán tử khỏe mạnh đấy. Bên ta một nửa là lưu dân mới nương nhờ, đến dao còn chưa từng cầm trong tay bao giờ. Đủ rồi, trong trại có già có trẻ, chạy được đến đâu cho ta nghe xem. Bên ngoài binh hoang mã loạn, ra ngoài cũng chết đấy, trại này nhất định phải giữ đấy. Nhưng người của ta vẫn quá ít thật rồi. Lúc này, bọn họ hơn 200 người, bên ta đánh được chỉ 80. Tường trại này giữ sao nổi, ngay lúc này, căn bản không giữ nổi. Ta có cách giữ. Nàng nói đi, ngay lúc này, tường trại trước đó ta đã gia cố, vững hơn trước nhiều. Ta có thể đào 3 lớp hố bẫy ngoài tường trại, bên trong cắm cọc gỗ vót nhọn, phủ cỏ và đất lên. Địch xông lên chắc chắn sẽ dẫm chúng, rồi dựng bệ ném đá trên tường trại, dùng đá đập xuống đấy. Người ta ít thì lấy công sự bù vào. Đường nhỏ sau núi cũng phải đặt mai phục. Bọn họ chắc chắn sẽ chia quân tập kích kho lương, còn nữ quyến trong trại cũng không thể ngồi không đấy. Ngay lúc này, người trẻ khỏe có thể chuyển đá, đưa nước, cứu thương, không cần ra trận giết địch, làm tốt hậu cần, thì huynh đệ tiền tuyến không còn nỗi lo sau lưng. Nữ tử cũng ra trận. Như vậy không hợp quy củ nhỉ? Quy củ quan trọng hay mạng quan trọng? Đến lúc nào rồi còn nói chuyện hư danh đó đấy? Thêm một người là thêm một phần sức. Lúc này, chỉ cần giữ được trại, nam hay nữ đều là công thần. Công sự phòng ngự Tô Diệp vạch ra từng tầng liên tiếp, suy xét cực kỳ chu toàn đấy. Đáng tin hơn cách trước đó của ta nhiều. Có nàng ở đây, trại này biết đâu thật sự giữ được đấy. Cứ làm theo lời nàng. Ngay lúc này, tất cả Nam Đinh nghe ta điều động, gia cố tường trại, đào hố bẫy, dựng bệ ném đá. Nữ quyến do Tô Diệp và Thẩm Nguyên điều phối, phụ trách hậu cần cứu thương. Tiểu Trì, ngươi dẫn 20 người giữ đường nhỏ sau núi, nhất định phải giữ kho lương. Lúc này, vâng. Đào sâu thêm chút nữa đấy. Đám thỏ con Hắc Thạch Nhai dám xông lên, trước hết cho chúng bị đâm thành nhím đấy. Gọi là có đến không có về đấy. Dám đánh trại ta, đúng là tự tìm đường chết đấy. Cố thêm chút nữa. Đại đương gia nói rồi, giữ được trại, thu hoạch mùa thu mỗi người chia 2 đấu kê. Hố bẫy mở rộng thêm 2 thước, khoảng cách cho đều. Đừng để giặc có chỗ đặt chân. Được rồi đó. Ta làm đến cái thứ 20 rồi, lát nữa đưa lên tường trại đấy. Huynh đệ bị thương là có thể dùng ngay đấy. Tay chân ta nhanh thêm chút, huynh đệ tiền tuyến sẽ thêm một phần bảo đảm. Lương khô đều chia phần sẵn đấy, nửa canh giờ đưa một lượt, tuyệt đối không để huynh đệ đói bụng đánh trận. Dù ta không thể ra trận giết địch, làm tốt hậu cần cũng là góp sức giữ trại đấy. Sao nàng đích thân lên đây vậy? Đường núi dốc lắm, có nặng không? Để họ chuyển là được mà đấy. Nàng là cô nương, chạy đường dốc như vậy, ngã thì sao? Ta không tới, ai biết các ngươi có dùng bừa không? Lỡ châm không cháy, làm lỡ việc, giặc xông lên đốt kho lương, ngươi gánh nổi trách nhiệm sao cho ta nghe? Ta không dám cược lương cứu mạng của trại vào các ngươi. Nhìn cho kỹ, đây là kíp dẫn, châm xong là phải ném ngay ra, đừng cầm trên tay rồi tự đốt mình. Bình cháy ném vào đám đông đấy. Lửa lan rất nhanh, có thể phá loạn đội hình. Đạn khói chặn cửa đường, che tầm nhìn của chúng, tiện phản kích. Hi hi, ta nhớ kỹ rồi mà. Xin Thẩm quản sự cứ yên tâm. Lúc này, đây là cỏ cầm máu đã phơi khô, nghiền thành bột là thuốc trị thương. Bị thương rắc lên có thể cầm máu khẩn cấp, tranh thủ thời gian cứu chữa. Lúc này, đều để nơi khô ráo, đừng để ướt, dược liệu ẩm là vô dụng đấy. Lúc then chốt sẽ không cứu được người. Được đấy, nàng hiểu biết thật sự rất nhiều đó.
Trước đây đúng là không nhìn ra. Nàng không chỉ biết làm dưa tương, viên chay, còn làm được mấy thứ lợi hại này. Đúng là thần như Tô cô nương. Bớt nói nhảm đấy. Mau cho người chia đồ ra, đặt ở nơi thuận tay đi. Đợi người Hắc Thạch Nhai tới rồi, đừng luống cuống tìm không thấy thứ cần dùng, làm lỡ thời cơ, ai cũng gánh không nổi. Ngay lúc này, tuân lệnh, Thẩm quản sự, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Nàng cứ yên tâm ở đây chờ. Lúc này, xem bọn ta đánh giặc chạy tan tác, đảm bảo chúng có đến không về. Ngươi nghiêm túc một chút đi, đừng cứ cười nữa nhé. Đây là chuyện liên quan mạng sống cả trại đấy. Không được đùa cợt chút nào. Nếu ngươi dám hỏng việc, làm lỡ đại sự, ta sẽ là người đầu tiên không tha, nghe rõ chưa? Yên tâm, có ta ở đây, sau núi không mất được. Kho lương còn thì ta còn đấy. Đám giặc đó muốn chạm vào kho lương, trước hết phải bước qua xác ta. Ta, Tiêu Trì, liều mạng cũng sẽ giữ lối này đấy. Vậy ngươi cũng cẩn thận đấy. Đừng cố chống đấy. Thật sự không được thì gọi chi viện. Tính mạng quan trọng hơn bất cứ thứ gì đấy. Nàng cứ yên tâm, ta đấy. Ngay lúc này, ta đi xem đá lăn đặt đúng chưa, đừng để đến lúc đó kẹt, đẩy không xuống. Nàng ấy quan tâm ta rồi, vừa rồi nàng ấy bảo ta cẩn thận, hi hi, xem ra không phải mình ta đơn phương đấy, chắc chắn nàng ấy cũng có chút ý với ta. Ngay lúc này, Tiêu Triệt, biết điều thì mở cửa đầu hàng, giao lương thực và đàn bà ra đây. Lão tử còn để ngươi toàn thây đấy, nếu không, đợi ta đánh vào, gà chó không tha đấy, đốt sạch sơn trại của các ngươi. Trong tình thế này, muốn lấy trại thì mang mạng tới đổi. Muốn ta đầu hàng vậy, ngươi xứng sao? Lúc này, có bản lĩnh thì đánh lên đây. Ngay lúc này, xem đao của ngươi cứng, hay tường trại của ta cứng. Lúc này, chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, huynh đệ, xông lên cho ta đấy. Công phá sơn trại, lương thực, đàn bà, mặc các ngươi cướp. Ngay lúc này, ai xông lên đầu tiên, lão tử thưởng 10 đấu lương. Ta, rơi vào bẫy rồi ngay bây giờ. Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra trước mắt chúng ta vậy? Cứu mạng với, mau cứu người đi ngay. Ném đá đấy. Phế vật, một lũ phế vật ngay bây giờ. Hơn 200 người mà cái trại rách cũng không gặm nổi. Ta nuôi đám vô dụng các ngươi làm gì vậy? Xông thêm lần nữa, không xông lên được thì mang đầu tới gặp ta. Đại đương gia, tường trại của chúng được gia cố, đá lăn đá lớn lại đủ, huynh đệ xông lên căn bản không áp sát được. Đã mất rất nhiều huynh đệ rồi. Cứ xông nữa, huynh đệ chịu không nổi đâu, chính diện không đánh được thì vòng ra sau đấy. Đường nhỏ sau núi phòng thủ yếu, ngươi dẫn một nửa người lèn lên, đốt kho lương của chúng, không có lương, ta xem chúng giữ thế nào, đánh kẹp trước sau, ta không tin không hạ được Thanh Phong Sơn. Vâng đấy, giữa cảnh loạn lạc này, huynh đệ, theo ta đi, đi nhẹ thôi, lúc này, đừng để người trong trại phát hiện. Đợi đốt kho lương rồi, ta sẽ giáng một đòn chí mạng. Chúng tới rồi, tất cả chuẩn bị. Đợi chúng vào hết khe núi rồi hãy ra tay, một tên cũng không được thả chạy. Nghe lệnh ta, rồi đẩy đá lăn, không có lệnh ta, không ai được lên tiếng. Lộ vị trí, ta hỏi tội các ngươi. Không ổn, có mai phục ngay bây giờ đi. Chân ta đi thôi, chạy mau đi thôi, trung kế rồi ngay bây giờ đi. Đá lăn đã ném xong đấy. Đội hình chúng loạn rồi. Lúc này, đến bình cháy, ném vào giữa đám đông, đừng cho chúng có cơ hội thở. Đốt cho chúng không còn đường lui. Ta đấy. Cháy rồi đi thôi, cứu mạng đi thôi, đau chết mất đi thôi, mau cứu ta ngay bây giờ. Đạn khói. Che mắt chúng lại đấy, để chúng không tìm được đường. Muốn chạy cũng không thoát đấy. Ha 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 đấy, ta không thấy đường nữa ngay bây giờ. Ca, mau rút đấy, không chống nổi nữa đi thôi. Huynh đệ, mau ném đá xuống dưới đi, đuổi hẳn đám thỏ con này xuống núi đấy. Dám nhắm vào lương thôn của ta, đây là kết cục đấy, sau này gặp lần nào đánh lần đó. Được rồi, cút đi đấy, thắng rồi đấy, chúng chạy rồi đi thôi, ta giữ được sau núi rồi, tuyệt quá. Lúc này, đám giặc này cũng chỉ có vậy thôi. Thế nào, nhị đương ra cho ta nghe, mai phục ta bố trí, không kéo chân ngươi chứ cho ta nghe xem. Ta đã nói có ta ở đây chắc chắn không sao. Ngươi còn không tin, giờ phục chưa vậy chứ. Ngay lúc này, bớt lẻo mép đi. Mau kiểm quân số, xem có huynh đệ nào bị thương không, gói thuốc cỏ đều lấy ra dùng.
Gỗ Lăn cũng bổ sung, đề phòng chúng quay lại đánh lén, đừng thắng một lần đã lơ là. Huynh đệ, cố thêm chút nữa, chúng không chống được lâu đâu. Chỉ cần giữ được hôm nay, Hắc Thạch Nhai trong thời gian ngắn tuyệt đối không dám tới nữa. Giữ vững sơn trại, giữ vững nhà của ta, giữ vững sơn trại đấy. Trong tình thế này, đã công 7 lần rồi. Lúc này, tròn 7 lần, ngay chân tường trại cũng chưa chạm tới. Một lũ phế vật đấy. Hơn 200 người đánh 80 người mà cũng không hạ nổi, ta cần các ngươi làm gì? Đại đương gia, huynh đệ chết bị thương gần 3 phần rồi, đánh tiếp e là không trụ nổi. Hơn nữa huynh đệ đi sau núi cũng không có tin, lúc này, e là cũng thất thủ rồi. Giờ ta trước sau đều bị ép, chi bằng rút trước đi đấy. Phi, xem như thằng nhóc tiêu triệt số tốt. Trước tiên rút về chỉnh đốn, đợi dưỡng đủ tinh thần rồi tính sổ với chúng. Món nợ hôm nay, Chu Hổ ta nhớ kỹ. Lần sau nhất định sẽ tắm máu Thanh Phong trại. Rút, mau rút. Tất cả rút lui đấy. Thắng rồi đi thôi, ta thắng rồi ngay bây giờ. Giữa cảnh loạn lạc này, tốt quá, giữ được rồi, ta thật sự giữ được sơn trại rồi. Người Hắc Thạch Nhai bị đánh chạy rồi đó. Sau này không cần sợ chúng nữa đấy. Cảm ơn nàng đấy. Ngay lúc này, không có nàng, bọn ta không giữ nổi. Chúng ta là người một nhà. Giữ lấy sơn trại này, cũng chính là giữ lấy mái nhà của ta ở nơi đây. Nàng xem nơi này là nhà rồi. Nàng đấy, có phải cũng có một chút tình ý khác với ta không vậy? Uống hết bát này. Đám thỏ con Hắc Thạch Nhai còn dám tới cướp lương đấy. Bị đánh chạy té khói, kẹp đuôi bỏ chạy đấy. Xem sau này chúng còn dám tới không? Lúc này, đúng vậy, trước đây nào dám nghĩ 80 người có thể đánh lui hơn 200 giặc. Đều nhờ hố bẫy, bệ ném đá của Tô cô nương và bình cháy Thẩm cô nương, lửa bùng lên làm chúng sợ khóc cha gọi mẹ. Trước đây đánh trận, phụ nữ bọn ta chỉ biết trốn trong nhà khóc, lần này cũng giúp được việc lớn. Trong tình thế này, khâu băng vải, đưa lương khô, ném bình cháy, không thiếu thứ nào, nói ra cũng nở mày nở mặt. Sau này, nữ tử Thanh Phong trại chúng ta cũng có thể kiêu hãnh gánh được nửa bầu trời xanh. Không còn là gánh nặng chỉ biết trốn sau lưng nam nhân. Ta cũng có thể giữ lấy nhà của mình. Bát rượu hôm nay, kính tất cả mọi người ở đây đấy. Kính huynh đệ ra trận liều mạng, kính phụ nữ, người già, trẻ nhỏ bận trước bận sau đấy. Lúc này, Hắc Thạch Nhai xâm phạm, không ai lui, không ai sợ. Trong tình thế này, nam nữ già trẻ cùng một lòng, giữ được sơn trại, giữ được nhà. Lúc này, Tiêu Triệt ta cảm tạ mọi người. Uống hết bát này. Sau này ngày tháng của ta sẽ càng ngày càng đỏ lửa đấy. Hay ngay bây giờ. Ha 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 ha, đúng là vui quá đi. Lúc vừa xuyên tới, ai nấy mặt vàng gầy gò, ngay cả chuyện sống tiếp cũng phải đánh cược từng ngày. Giữa cảnh loạn lạc này, mới mấy tháng, vậy mà thật sự biến sơn trại rách nát này thành một mái nhà đầy hơi khói. Trong tình thế này, cuối cùng cũng thắng rồi. Lúc này, lúc ta châm bình cháy ở sau núi, lòng bàn tay toàn mồ hôi. Chỉ sợ lửa không đủ lớn, không chặn được chúng đấy. Lúc này, tim như muốn nhảy lên cổ họng. Chỉ sợ kíp không cháy, xảy ra sai sót, bình cháy của nàng lập công đầu đấy. Lúc này, đợt địch ở sau núi, quá nửa là bị nàng đốt lui. Này, nói chuyện nghiêm túc đấy. Giữa cảnh loạn lạc này, vừa rồi đại đương gia phát biểu, mắt cứ liếc sang bên ta. Ta thấy tâm tư của hắn đều đặt hết lên người nàng rồi từ lâu. Đừng nói bậy. Lúc này, chân hươu mới nướng xong. Lúc này, miếng mềm nhất này ta đặc biệt xin đầu bếp. Không phải cố ý lấy cho nàng đâu, chỉ thấy hôm nay nàng ném bình mệt rồi, bổ sung thể lực chút thôi. Ồ, nhị đương gia tốt bụng vậy sao vậy chứ? Trước đây ai ngày nào cũng nói ta ăn nhiều, sắp ăn nghèo cả trại vậy. Sao hôm nay lại chủ động mang thịt tới? Mặt trời mọc đằng Tây à vậy? Cái đó khác chứ đấy, hôm nay nàng là công thần, ăn nhiều chút thì sao? Trong tình thế này, nhà ta, trại ta còn nuôi nổi nàng, chỉ là ăn thêm vài miếng thịt, có đáng gì đâu. Hỏng rồi, sao ta lại buột miệng nói thành nhà ta mất rồi chứ hả? Nhị đương gia, tai ngài lúc này còn đỏ hơn cả quả dại chín đỏ rực sau núi đó rất nhiều đấy. Được rồi, nhìn ngươi căng thẳng kìa đấy, cho ngươi ăn nữa. Hôm nay ngươi canh sau núi, hô đến khản giọng, vất vả rồi đó.
đừng đứng mãi đấy, ngồi xuống ăn cùng đi, chân hươu nguội rồi sẽ không ngon đấy. Hôm nay may có nàng. Trong tình thế này, bố trí công sự, điều động nhân lực, không có nàng, ta không giữ nổi trại. Cả Thanh Phong trại trên dưới đều nên ghi công nàng, đại công là kết quả mọi người cùng liều mạng đấy. Ta chỉ góp chút chủ ý đấy. Nếu không có huynh đệ tiền tuyến liều mạng, công sự tốt đến đâu cũng không giữ được trại. Công lao thuộc về tất cả mọi người. Trong tình thế này, trong lòng ta, nàng là người giỏi nhất. Giữa cảnh loạn lạc này, Tô cô nương, Thẩm cô nương, qua đây hát cùng đi, cho náo nhiệt chút. Đừng ngồi mãi thế. Hôm nay là ngày vui, mọi người đều vui vẻ một chút đi. Hai cô cũng qua chơi đi. Đi thôi, qua góp vui nào. Thật hết cách với nàng đấy. Tô Diệp, ta có lời muốn nói với nàng. Chàng nói đi. Từ lần đầu nàng đứng ra nói có thể giải quyết nạn thiếu lương, ta đã chú ý đến nàng. Mấy tháng này, ta nhìn nàng từng chút một biến sơn trại rách nát thành dáng vẻ hôm nay đấy. Trong tình thế này, nàng thông minh, bền bỉ, có trách nhiệm, giỏi hơn tất cả nam tử ta từng gặp. Ta thích nàng đấy. Ta muốn cưới nàng làm áp trại phu nhân. Trong tình thế này, sau này ta cùng nhau giữ sơn trại này, cùng làm nơi đây tốt hơn. Nàng bằng lòng không? Ta tự xuyên tới loạn thế này, vốn tưởng chỉ có thể dãy dụ cầu sống. Trong tình thế này, không ngờ lại gặp được một người như vậy, có thể cùng hắn gây dựng một mái nhà thuộc về mình. Ta bằng lòng. Thẩm Nguyên, ta thật lòng thích nàng từ lâu. Nàng có bằng lòng ở bên ta không? Không phải ngày nào ngươi cũng chê ta mập, chê ta ăn nhiều sao? Sao đến tận bây giờ ngài mới chịu nói thích ta vậy? Không sợ ta ăn nghèo sơn trại các ngươi à? Đó là ta nói bậy đấy. Nàng chẳng mập chút nào, nàng như vậy vừa đẹp. Hơn nữa ăn nhiều thì sao vậy chứ? Nhà ta đâu phải nuôi không nổi, sau này ta sẽ tìm đồ ngon cho nàng. Lúc này, được thôi. Lúc này, một năm sau, Thanh Phong Sơn đổi tên thành Bình An Trại. Nhà cửa trong trại đều được sắp xếp ngay ngắn, nhà nào cũng có khoảng sân nhỏ riêng sạch sẽ. Lúc này, nhà thì trồng rau, nhà thì nuôi gà. Ngay lúc này, ruộng bậc thang sau núi từng tầng, trồng đầy kê và đậu, một màu vàng óng đấy. Trong tình thế này, trong trại còn có trường học, dạy bọn trẻ đọc sách biết chữ, còn có cả y quán chữa bệnh cho dân nữa đấy. Trong tình thế này, bách tính xung quanh đều thích đến Bình An Trại buôn bán. Cứ 5 ngày lại mở một phiên chợ, náo nhiệt vô cùng luôn. Giữa cảnh loạn lạc này, hôm nay, Bình An Trại treo đèn kết hoa, hân hoan rộn ràng. Hôm nay là ngày đại hôn của ta và Tiêu Triệt. Đồng thời cũng là ngày Tiêu Chỉ và Thẩm Nguyên thành thân đấy. Phu nhân đấy. Phu quân đấy. Trong tình thế này, nương tử, nàng đẹp quá. Lúc này, còn hai mẹ con Lâm Uyển Nhu, nửa năm trước đã bị đưa xuống núi. Lúc này, Tiêu Triệt nể ơn cứu mạng, cho họ một khoản bạc đủ để an thân. Sau đó, Lâm Uyển Nhu gả cho một địa chủ rách nát trong trấn đấy. Ngày nào cũng ở hậu trạch tranh giành với tiểu thiếp. Cuộc sống rối như tơ vò, thỉnh thoảng nàng ta nghe tin về Bình An Trại đấy. Nghe nói ta thành áp trại phu nhân, nghe nói sơn trại sống càng ngày càng tốt. Mỗi lần đều tức đến không chịu nổi, nhưng lại không làm gì được. Tốt thật đấy, lúc vừa xuyên tới nơi này, ta còn tưởng mình chẳng thể sống nổi quá 1 tháng trong loạn thế. Lúc này, không ngờ giờ không chỉ sống sót, mà còn sống tốt như vậy, cứ như mơ vậy, sau này sẽ càng ngày càng tốt. Có ta ở đây, nhất định để nàng ngày nào cũng có đồ ngon. Ngày tháng càng ngày càng đỏ lửa, tuyệt đối không để nàng chịu nửa phần ấm ức.
Đời trước, ta từng làm rất nhiều dự án phục hưng nông thôn, nhưng chưa từng lần nào có cảm giác thành tựu như bây giờ. Đây là chốn đào nguyên do chính tay ta dựng nên từng chút một. Là nhà của ta trong loạn thế này. Đang nghĩ gì vậy? Trong tình thế này, đang nghĩ, chúng ta làm được rồi. Ngay lúc này, trong loạn thế này, ta đã có vùng bình yên của riêng mình. Ta cũng sẽ luôn ở bên nàng, giữ nơi này, giữ ngôi nhà của chúng ta thật lâu.